Hello mọi người, hôm nay thì có hai anh trai đến BBC dùng để làm việc giải trí cơ bản nè. Nói chung thì quy trình bên mình thì trước khi lắp ráp các bạn sẽ cùng với kỹ thuật check qua một lượt về sản phẩm để tránh sai sót về mã sản phẩm các kỹ quan đa điểu. Như hai anh trai ở đây check thì siêu cẩn thận. Mình thì thấy nhiều bạn còn đang ngại về cái vấn đề này hoặc là bị lười ấy. Nhưng mà cái này là cần thiết và rất quan trọng luôn. Vì là PC của các bạn mà, tiền các bạn bỏ ra mà, nên là phải kiểm tra thật kỹ. Có gì thì báo lại để mà bên Mega Technology bọn mình hỗ trợ đổi sản phẩm khác. Cái này không chỉ áp dụng cho PC đâu nha, mà còn áp dụng cho tất cả những gì mà bạn mua luôn á. Còn bây giờ thì xem bộ PC của anh này như thế nào nha. Tạm biệt và hẹn gặp các bạn những video tiếp theo.